Em đẹp hơn cả ánh sao hay ứng xử của Hứa Khải đối với Đàm Tùng Vận quá hung mãnh, cảm giác của Tô quá mạnh, diễn một màn kịch tường thành. Trong nghĩ em đẹp hơn ánh sao. Kỷ Hành nhận được sự giúp đỡ từ Hàn Đình trong khó khăn đầu tư, nhưng lại chia tay với Thiệu Dật Thần. Hàn Đình bắt đầu theo đuổi Kỷ Hành, hai người tiếp xúc nhiều hơn trong công việc. Hàn Đình tuy lạnh lùng nhưng lại ấm áp. Kỷ Hành dần dần có ấn tượng tốt với Hàn Đình, nhưng hình bóng của Thiệu Dật Thần vẫn còn trong lòng cô. Cốt truyện cho thấy sự vướng mắc về mặt cảm xúc giữa hai người, khiến mọi người mong chờ diễn biến tiếp theo. Em đẹp hơn cả ánh sao hay đã phát sóng hơn 10 tập. Cốt truyện phát triển theo chiều hướng thăng trầm. Kỷ Hành, do Đàm Tùng Vân thủ vai, đã trải qua rất nhiều khúc quanh trong việc thu hút đầu tư. Cuối cùng Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, đã ra tà di xin chia tay. Thiệu Dật Thần và Kỷ Hành đột nhiên chia tay, khiến Kỷ Hành khó mà chấp nhận. Có thể hiểu được tại sao biên kịch lại viết theo cách này. Kỷ Hành giải quyết được vấn đề đầu tư nhưng lại mất đi tình yêu của cô, có vẻ hơi buồn. Nhưng cách viết này thực sự cho thấy Thiệu Dật Thần yêu Kỷ Hành quá nhiều. Bởi vì không thể cho cô thứ cô muốn, anh có vẻ rất bực bội và chủ động chia tay. Tất nhiên, điều này cũng giúp Hàn Đình có nhiều cơ hội hơn để thể hiện tình yêu của mình với Kỷ Hành. Anh không chỉ đầu tư khoản đầu tiên là 6 triệu mà còn dành nhiều thời gian hơn để tiếp xúc với Kỷ Hành và có thể quan tâm cô nhiều hơn. Kỷ Hành mua máy in 3D dưới danh nghĩa Hàn Đình. Điều này khiến Hàn Đình không mấy vui vẻ, nhưng có thể khẳng định Kỷ Hành nguyện ý cùng Hàn Đình có quan hệ mập mờ. Mặc dù đây là chuyện không tốt, hắn có thể có hành động thân mật hơn với Kỷ Hành. Nụ hôn trên tường gần như đã thành công. Hàn Đình muốn chất vấn Kỷ Hành vì sao lại dùng tên mình mua máy in 3D. Kỷ Hành biết mình sai, có vẻ sợ hãi không biết nên làm sao. Hàn Đình liên tục gây sức ép với Kỷ Hành, khiến anh không thể đối mặt. Hàn Đình không thể nghi ngờ là một ông chủ bá đạo. Cha mẹ mất sớm, anh bắt đầu đi làm ở nước ngoài từ khi còn rất nhỏ. Anh trở về Trung Quốc để kế thừa công việc kinh doanh của tổ tiên và có một cuộc chiến giành quyền kế vị với anh họ. Cùng lúc đó, anh gặp được Kỷ Hành, một người bạn học mà anh từng có ấn tượng tốt. Nhưng Kỷ Hành đã có bạn trai. Mọi tình yêu đẹp đẽ đều có khúc quanh và hạnh phúc cuối cùng có thể không dễ dàng có được. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, là một người đàn ông lạnh lùng. Anh ta trông rất trẻ, nhưng thực chất lại có năng lực chiến lược và lật đổ thế giới phi thường. Người đàn ông này cũng rất thích nấu ăn. Khi được một người đàn ông như vậy nhớ đến, Kỷ Hành chỉ có thể một mình, bởi vì Kỷ Hành không chỉ phải đối mặt với khó khăn khi khởi nghiệp, mà còn phải cẩn thận không được sa vào lưới tình. Thực ra Kỷ Hành chỉ tiết lộ mối quan hệ bạn học với Hàn Đình để hoàn thành nhiệm vụ, nhưng Hàn Đình lại thấy hứng thú khi Kỷ Hành lợi dụng mối quan hệ không đứng đắn kia của mình với anh. Khiến anh cảm thấy mình có sự đồng ý ngầm của Kỷ Hành hoặc ám chỉ rằng họ có thể hẹn hò, vì vậy anh đã dàn dựng nên vở kịch Lệ Tường Thành gây hoành tráng này. Bởi vì Kỷ Hành làm sai chuyện, cô phải chấp nhận trừng phạt mà không có bất kỳ phản kháng nào. Có lẽ cô đã bị sức hấp dẫn chết tiệt của vị tổng thống bá đạo Hàn Đình kia làm cho ngạt thở, không thể nhúc nhích. Lúc này, mối quan hệ không đứng đắn nhưng cô vẫn cố chịu đựng. Nhưng Hàn Đình sẽ không lợi dụng sự bất hạnh của người khác. Anh ta dường như chỉ đang thử thách Kỷ Hành, xem Kỷ Hành có thực sự thích anh ta hay không. Kỷ Hành bất lực, cô rất vui khi nhận được khoản đầu tư của Hàn tiên sinh. Nhưng có vẻ như cô vẫn chưa yêu Hàn tiên sinh. Bởi vì Thiệu Dật Thần ôn nhu tình cảm hơn, ân cần và ấm áp hơn Hàn tổng, mà Hàn tổng lại có vẻ rất lạnh lùng thậm chí hung hăng. Đương nhiên, có lúc cũng có thể ôn nhu, nhưng lúc này Kỷ Hành đã say. Hàn Đình đang thử thách Kỷ Hành và cố gắng nhìn thấy tình yêu mà Kỷ Hành dành cho anh trong mắt cô. Nhưng anh có thể sẽ thất vọng vì Kỷ Hành vẫn chưa hoàn toàn quên bạn trai của Thiệu Dật Thần. Đối mặt với thế công mạnh mẽ như vậy của Hàn tổng, Kỷ Hành có lẽ sẽ hơi tê liệt. Bởi vì cô không thể như vậy lại có thể tiếp xúc gần gũi với cô như vậy.
Di Xin không phải là một mỹ nhân tuyệt sắc. Nhưng không thể phủ nhận rằng cô ấy thích những chàng trai đẹp trai. Dưới sự công kích dữ dội, Hàn Đình đã nói sự thật với Kỷ Hành. Vụ bê bối tình cảm không liên quan đến anh ta nhưng lại không tốt cho Kỷ Hành. Đi tắt đón đầu phải trả giá, vì vậy nếu không chịu nổi hậu quả thì đừng đi tắt đón đầu. Những lời Hàn tiên sinh nói đều là sự thật, Kỷ Hành nhất định sẽ ghi nhớ trong lòng. Lúc khởi nghiệp có quá nhiều chuyện kỳ lạ, nhưng mục tiêu của Kỷ Hành là đúng. Nhưng động cơ lại không trong sáng. Tổng thống Hàn sẽ không vì chuyện này mà coi thường Di Xin, bởi vì ông biết năng lực của Di Xin, ông chỉ vội vàng đi đường tắt thôi. Cảm giác như thầy Hàn là người thầy của Kỷ Hành vậy, dù sao thầy cũng đã đi qua nhiều con đường hơn Kỷ Hành, cũng đã gặp qua nhiều người và nhiều rút lui khỏi thế giới của Kỷ Hành, và Chủ tịch Hàn sẽ bước vào thế giới nội tâm của Kỷ Hành với tư cách là nhân vật nam chính đầu tiên. Tình yêu ngang tài ngang sức này sẽ được dàn dựng hoành tráng. Hàn Đình thích Kỷ Hành không phải vì ngoại hình của cô, mà là vì sự thông minh và dễ thương của cô. Anh càng thích sự kiên trì và tinh thần lạc quan của cô hơn. Kỷ Hành mà Hàn tiên sinh thích trước kia vẫn không thay đổi, đây là vận may lớn nhất của ông, cũng là hy vọng của ông. Tổng thống Hàn bắt đầu theo đuổi Di Xin một cách bí mật, ủng hộ cô trong công việc, nhưng cũng sửa chữa những lỗi lầm của Di Xin, chăm sóc cô rất chu đáo trong cuộc sống. Thậm chí còn tự tay nấu những món ăn ngon cho Di Xin. Anh ta chỉ đơn giản là một tổng thống bá đạo với tính cách hoàn hảo. Anh ta có vẻ khó gần và quá nghiêm khắc. Nhưng thực chất anh ta là một người tinh tế và dịu dàng, bề ngoài lạnh lùng nhưng bên trong ấm áp. Việc Kỷ Hành gặp lại Hàn Đình hoàn toàn là định mệnh và là sự phù hộ của trời cao. Bên cạnh Hàn Đình còn có Tăng Địch, người thèm muốn tình cảm của anh. Cô là một con bọ đang thử thách tình cảm của Tổng thống Hàn dành cho Kỷ Hành. Hiệu Dật Thần bên cạnh Kỷ Hành đã rời xa cô. Khi nào Kỷ Hành sẽ yêu Hàn Đình cũng chính là chìa khóa cho phần tiếp theo của bộ phim này, khiến mọi người tràn ngập khát vọng và mong đợi vô hạn. Hàn Đình đối xử dịu dàng với Kỷ Hành. Tràn đầy sức quyến rũ, có cảm giác ngọt ngào mãnh liệt, hóa ra một vị tổng thống bá đạo quyến rũ như vậy lại rất được